Hello các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Và ngày hôm nay sẽ là một video chế máy bay cánh bằng mini nha các bạn. Rồi ok, thì hôm bữa mình có lụm ve chai được cái con V911 này nè các bạn. Lúc mà mình nhặt cái con này thì nó không có TX đó các bạn. Nhưng mà cái con này nó có thể kết nối được với cái tai i6 này nè. Đây, để mình ghim pin vô mình test cho các bạn xem nha. Đây các bạn. Đấy. Cái này kênh ga nè. Nhưng mà cái kit này nó bị hư nhiều chỗ luôn các bạn. Đây, gãy tùm lum hết trơn rồi. Đấy, cho nên là ngày hôm nay mình sẽ tận dụng cái kit này, mạch này để chế một chiếc máy bay cánh bằng mini nha các bạn. Rồi ok, về phần linh kiện thì tất nhiên chúng ta sẽ cần có một cái xác máy bay này các bạn. Cánh quạt bằng nhựa nè, pin 1S, những cái cây linh lái như thế này. Còn đây chính là shop Devron đó các bạn. Còn đây chính là bản vẽ này các bạn. Đấy, hôm nay chúng ta sẽ làm một chiếc Mustang nha. Thì cái bản vẽ này mình sẽ để dưới phần mô tả. Các bạn nào muốn làm có thể ấn vào, tải về rồi in ra nha. Cái này là cỡ giấy A2 á. Rồi, ok, và bây giờ mình sẽ bắt đầu chế cái máy bay này luôn nha các bạn. Để coi là liệu rằng nó có bay được không nha. Thì ở trên shop của mình RC360 có bán các loại linh kiện cho anh em chế tàu, xe, máy bay. Nếu anh em có nhu cầu muốn ủng hộ mình, anh em có thể truy cập vào link được tính kèm ở phần mô tả bên dưới video. Vào xem thử nha. Cảm ơn anh em rất nhiều. Bước đầu tiên thì mình sẽ cắt cái bản vẽ này ra nha các bạn. Rồi ok, như các bạn thấy ở đây thì mình đã làm xong cái kit rồi nè. Đấy. Ở phía sau thì chúng ta sẽ lái như thế này để qua trái qua phải nè các bạn. Lên xuống để cái máy bay nó lên hoặc là xuống nha. Này. Và bước tiếp theo thì mình sẽ tháo đầu điện ở trong con trực thăng này. Đấy, mình sàn qua chiếc này nha.
Rồi, ok. Đấy, xong rồi nè các bạn. Đây. Đây, này là kênh ga nè. Đấy. Lên xuống nè. Trái phải nè. Thì nhìn nó cũng hợp lý với các bạn, nhưng mà không biết là nó có bay được không nữa. Thôi, bây giờ mình sẽ đem cái chiếc máy bay này đi test cho các bạn xem nha, để coi nó bay có được không nha. Ok, đi thôi. Ôi trời ơi. No! God, please, no! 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 Bay ngược. Really, nigga? Vãi cả trưởng. Dừng cuộc chơi được chưa anh em? Dừng đi không kịp, nghe lời tao, dừng đi. Bánh xác rồi, dừng đi. Đợt này chắc mình phải đi học lái máy bay một khóa rồi á các bạn. Nhìn chung thì cũng vui, mà mình lái không được mình tức lắm luôn á các bạn. Rồi các bạn, và mình sẽ kết thúc video tại đây. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu các bạn yêu thích video này thì có thể ấn like, ấn đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo. Bye bye.